Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Đối mặt với việc Ali phải nuôi dưỡng mẹ Karim là Yuda và các con của Sakina, vợ mới cưới Parisa có nên nhẫn nhịn vì hòa khí cả nhà không? Đối mặt với việc Ali phải nuôi dưỡng mẹ Karim là Yuda và các con của Sakina, vợ mới cưới Parisa có nên nhẫn nhịn vì hòa khí cả nhà không? Chúng ta tiếp tục xem nhé. Đứng trước cả nhà già trẻ, Parisa vô cùng bất lực. Cô vừa mới về làm dâu, đã phải một mình gánh vác việc chăm sóc cả nhà già trẻ. Điều này khiến Parisa vô cùng hoang mang lo sợ. Cô sợ rằng những ngày như thế này sẽ kéo dài mãi mãi không có điểm dừng. Khoảnh khắc Parisa bưng trái cây lên, Ali lại bắt đầu tìm cách khuyên nhủ Parisa, bảo cô phải biết thông cảm, hiểu lòng người. Trước tình huống đó, Parisa không kiềm chế được cơn giận trong lòng, hung hăng liếc Ali một cái. Sau khi đặt trái cây xuống, Parisa không thèm để ý đến Ali nữa mà ngồi xuống ở một góc bên cạnh. Ali ôm bé Hakan lại theo đến. Ali nói rằng bọn trẻ rất dễ thương, nhà có trẻ con và người già sẽ nhộn nhịp và ấm áp hơn. Anh ấy mong Parisa thông cảm cho anh nhiều hơn. Parisa đáp, anh bảo tôi thông cảm cho anh nhiều hơn, chẳng phải là để tôi chăm sóc cả nhà già trẻ thay anh sao, phải không? Câu hỏi này khiến Ali trong chốc lát không biết nói gì. Thấy hai người cãi nhau gay gắt đến vậy, mẹ già của Ali cũng bước ra làm hòa, khuyên hai người đừng vì chuyện này mà làm tổn hại đến tình cảm. Parisa cũng không muốn cãi nhau trước mặt người già và trẻ con nên đứng dậy đi thẳng ra ngoài, nhưng Ali lại kéo mạnh Parisa lại. Ali trách Parisa không hề rộng lượng, là người bụng dạ hẹp hòi. Anh bảo cô ngồi xuống chăm sóc bọn trẻ, phải nói rằng cách làm của Ali quả thực hơi dù sao bọn trẻ cũng không phải con của Parisa. Ali càng không có quyền buộc Parisa phải chăm sóc chúng, nhưng Ali lại chẳng thấy có gì không ổn. Thậm chí còn chỉ trích Parisa rằng vợ con và người già chính là giới hạn cuối cùng của anh. Anh bảo Parisa đừng tùy tiện chạm vào giới hạn đó. Sau khi cãi nhau xong, cả hai trong lòng đều rất nặng nề. Ali thất thần, cùng bà nội Yuda chăm sóc mấy con cừu non. Vài ngày nay bận rộn việc cưới xin, họ chưa kịp cho mấy con cừu non ăn uống đàng hoàng. Sau khi cho cừu ăn xong, Ali cảm thấy mình nói với Parisa hơi quá lời, nên dẫn Zoya ra ngoài mua một đống đồ ăn ngon mang về. Ali vốn định đưa đồ ăn cho Parisa, người ra mở cửa, nhưng lại bị Parisa cự tuyệt không thương tiếc. Rõ ràng Parisa vẫn còn đang giận Ali. Dù Parisa cực kỳ tức giận với cách làm của Ali, cô vẫn cố nén tính khí, vào bếp làm bữa tối cho cả nhà. Vì Parisa cảm thấy mình là nàng dâu mới về, không thể tùy tiện nổi nóng. Parisa làm xong bữa tối, nhìn thấy Ali cùng mấy đứa trẻ đang vui vẻ quây quần. Cảm xúc dồn nén bấy lâu cuối cùng cũng bùng nổ, bởi vì Parisa cảm thấy trong ngôi nhà này hoàn toàn không có chỗ đứng cho mình. Vì vậy sau khi nấu xong cơm, cô liền đi thẳng ra ngoài. Lúc này Parisa rất muốn rời bỏ ngôi nhà này, nhưng lại bị Ali chặn lại. Ali tiếp tục giải thích với Parisa, nhưng những lời giải thích của anh trong mắt Parisa lại cực kỳ nhạt nhẽo và thiếu sức thuyết phục, vì Ali sẽ không vì Parisa mà dễ dàng thay đổi quyết định của mình. Cuối cùng hai người chia tay trong không vui. Ali không giữ nổi Parisa. Parisa giận dữ mở toang cửa lớn rồi bỏ đi. Điều này cũng khiến Ali rất tức giận. Anh đóng sầm cửa lại và nói rất nhiều lời ngọt ngào với Parisa ở ngoài cửa. Trở vào nhà, mẹ già kiên nhẫn khuyên nhủ Ali, bảo anh nên đứng ở góc nhìn của Parisa mà hiểu cho cô ấy. Phải nói rằng lúc này mẹ của Ali vẫn còn khá hiểu chuyện. Nghe mẹ nói vậy, cơn giận trong lòng Ali cũng nguôi ngoai đi khá nhiều. Ali định ngày mai sẽ đi đón Parisa về. Lời còn chưa dứt, cửa lớn đã bị gõ vang. Ali nghĩ chắc là Parisa quay lại, liền chạy nhỏ ra mở cửa. Khoảnh khắc mở cửa, quả nhiên là Parisa tự mình quay về. Parisa chọn tự quay về
là vì cô cảm thấy mình vừa mới về làm dâu, không thể không hiểu chuyện đến mức hễ cãi nhau là chạy về nhà mẹ. Sau một hồi giằng xé trong lòng, Parisa đã quay trở lại. Vợ mới cưới của Ali, Parisa, đến nhà Sakina thăm. Cô nói thẳng rằng mình không thích lũ trẻ của Sakina hay sang nhà Ali, đặc biệt là bé Hakan, vì bé Hakan có thể cướp mất toàn bộ tình yêu của Ali. Sáng sớm, Asam đã dậy chơi đùa. Hôm nay chị Zoya không ở nhà, Asam không có bạn chơi, chỉ biết quấn lấy người quay phim, bảo anh ấy chơi cùng. Người quay phim cũng chịu hết nổi. Cuối cùng nghĩ ra một cách. Anh để bé Asam chơi với em trai bé Hakan. Có em trai bé Hakan chơi cùng, Asam vui mừng khôn xiết. Cậu không ngừng nói chuyện với em trai. Nhưng Hakan còn quá nhỏ, hoàn toàn không hiểu anh trai Asam đang nói gì. Nghe thấy động tĩnh ngoài cửa, Asam vội đứng dậy chạy ra. Nhìn ra mới biết là Ali đến. Ali đối xử rất tốt với mấy đứa con của Sakina, thường xuyên mang đồ ngon đến cho chúng. Vì vậy bọn trẻ đều rất thích Ali. Ali nói với Sakina, hôm nay anh đến đón con trai bé Hakan. Nói xong, Ali đón bé Hakan từ tay Sakina. Ali rất yêu thương con trai mình. Mỗi lần thấy bé Hakan đều hôn hít và ôm ấp không ngớt. Sau khi Sakina thu dọn đồ đạc cho Hakan xong, Ali bế bé Hakan rời đi. Khi Ali đi, Rachel và Asam cũng muốn đi theo Ali. Theo lý ra hôm nay nhà còn việc, nên không dẫn hai đứa theo. Ali dặn chúng phải ngoan ngoãn nghe lời Sakina. Sau khi Ali đi, sân nhà rộng lớn lại chỉ còn mẹ con ba người. Chơi với bọn trẻ một lúc, Sakina mới nhớ ra hôm nay vẫn chưa uống thuốc hạ huyết áp. Cô vội vào bếp tìm thuốc hạ huyết áp uống. Đúng lúc đó, Asam tinh nghịch chạy đến nói với Sakina, ngoài cửa có người tìm mẹ. Người quay phim nói với Sakina đang ngẩn ngơ, là vợ mới cưới của Ali, Parisa đến tìm chị. Nói xong, người quay phim đi ra cửa, mở cổng cho Parisa vào. Sau khi Parisa chào Sakina, cô bước vào nhà Sakina. Sakina tò mò hỏi, sao chỉ một mình Parisa đến? Sao không để Ali đi cùng? Parisa nói, tôi muốn nói chuyện riêng với chị. Sau khi hai người ngồi xuống, Parisa cũng nói ra mục đích chuyến đến lần này. Parisa bày tỏ cô không thích bé Hakan hay sang nhà thường xuyên. Parisa nói cô cho phép Ali đến thăm Hakan. Ali cũng có thể thỉnh thoảng dẫn Hakan về nhà. Nhưng cô không thể chấp nhận Hakan ở trong nhà mình suốt ngày, vì Hakan đã chia mất toàn bộ tình yêu của Ali. Thêm vào đó trong nhà còn có người già cần chăm sóc. Điều này khiến Parisa cảm thấy rất khó chịu. Parisa nói thẳng không vòng vo, nếu Sakina không muốn phá hủy hạnh phúc của tôi và Ali, thì xin chị đừng thường xuyên dẫn bé Hakan sang nhà tôi nữa. Xin chị hiểu cho suy nghĩ của tôi, và mong chị đừng kể với Ali là tôi đã đến đây hôm nay với suy nghĩ của Parisa. Sakina cho biết mình tôn trọng và cũng hiểu. Sau này sẽ cố gắng không để Hakan thường xuyên sang nhà Parisa. Sakina nói với Parisa, thực ra chuyện như vậy, cô có thể ngồi xuống nói chuyện thẳng thắn với Ali. Parisa lại đáp, Ali không chịu nghe lời tôi đâu. Khi ra về, Parisa dặn Sakina đừng hiểu lầm ý của cô. Nói xong, Parisa vội vã rời khỏi nhà Sakina. Vì quá nhớ con trai bé Hakan, Ali đã đến nhà Sakina từ rất sớm. Sakina nói với Ali sau này mỗi tuần chỉ được đến thăm Hakan 2 lần và không được phép đưa Hakan về nhà nữa. Ali bị cách làm của Sakina làm cho hoàn toàn mơ hồ, không hiểu gì. Sáng sớm thức dậy, Sakina phát hiện trên người Zoya nổi đầy mẩn đỏ. Sakina nghi ngờ Zoya bị bệnh ngoài da, nên cô định ngày mai sẽ đưa Zoya đến bệnh viện kiểm tra. Bé Asam rất nghịch ngợm, thường xuyên kêu người quay phim bế cậu lên và nói chuyện trước ống kính. Cậu bé đứng trước máy quay trông rất vui vẻ. Bé Asam tràn đầy sự tò mò với ống kính, dường như trong mắt cậu, máy quay chỉ là một món đồ chơi mới lạ.
Sakina vừa chải tóc cho Zoya, vừa trò chuyện với bé Asam. Chơi vui vẻ một lúc, bé Asam lại chạy xuống đất nằm cùng em trai Hakan. Nhưng em trai bé Hakan dường như bị anh trai làm đau, nên lại khóc oe oe lên. Người quay phim thấy vậy liền giúp Sakina trông trẻ. Đúng lúc đó, Ali đẩy cửa bước vào. Sakina vừa nhìn thấy Ali đã đón lấy con trai bé Hakan từ tay cô. Ali vừa nhẹ nhàng bế Hakan, vừa hỏi Sakina, mấy ngày nay sao không dẫn bọn trẻ sang nhà chơi? Sakina trả lời, bọn trẻ ở nhà cũng ổn, không làm phiền đến mọi người. Nghe Sakina nói vậy, Ali càng thêm mơ hồ, không biết đã xảy ra chuyện gì. Ali nói với Sakina, Hakan đến lúc phải đi kiểm tra sức khỏe ở trạm y tế rồi. Hôm nay anh sẽ đưa Hakan đến trung tâm y tế. Lời Ali còn chưa dứt, đã bị Sakina ngắt lời. Sakina nói, ngày mai cô sẽ tự đưa Hakan đến trạm y tế. Ali có việc thì cứ về lo đi. Nghe những lời của Sakina, Ali cảm thấy rất khó chịu trong lòng, vì Hakan là con ruột của anh. Anh có quyền chăm sóc con mình. Trong lúc Ali bế Hakan chơi, Sakina lại nhắc nhở anh phải chăm sóc tốt vợ mình là Parisa. Dù sao Ali đã cưới Parisa, cô ấy là người quan trọng trong cuộc đời anh. Ali lại nói, anh sẽ cân bằng tốt giữa gia đình và con cái. Và mỗi ngày anh sẽ dành ra 2 tiếng để ở bên con trai Hakan. Sakina nói, sau này mọi việc của Hakan sẽ do cô sắp xếp. Từ nay chỉ cho phép Ali mỗi tuần đến thăm Hakan 2 lần. Nhưng với đề nghị của Sakina, Ali hoàn toàn không đồng ý. Anh nói Hakan chính là mạng sống của anh. Muốn đến thăm con lúc nào thì anh sẽ đến lúc đó. Sakina nói Ali và Parisa vừa mới cưới, nên anh hãy dành nhiều thời gian hơn cho vợ mới Parisa. Những lời này lại khiến Ali sinh nghi. Ali cho rằng chắc chắn có người đã nói gì đó với Sakina, nên cô mới có phản ứng như vậy. Nhưng Sakina kiên quyết khẳng định không có ai nói gì với cô cả. Cô chỉ là tốt bụng, muốn Ali dành nhiều thời gian hơn cho Parisa, không muốn cuộc hôn nhân của Ali và Parisa xảy ra vấn đề. Với lời giải thích của Sakina, Ali rõ ràng không tin. Ali hỏi Zoya sao không sang nhà chơi, nhưng Zoya đang mải chơi đồ chơi bên cạnh, không thèm đáp lời Ali. Nhìn thấy Sakina và mấy đứa trẻ có thái độ khác thường, Ali cảm thấy trong lòng rất khó chịu, lòng đầy nghi hoặc. Khi Ali đang chơi với bọn trẻ, anh lén hỏi Zoya chuyện gì đã xảy ra. Zoya đã nói cụ thể gì với Ali, chúng ta cũng không biết được. Sau khi nói chuyện riêng với Zoya, Ali lại muốn đưa Hakan đi tiêm vaccine, nhưng lần nữa bị Sakina từ chối. Khi Ali bước ra khỏi cửa, anh vẫn tiếp tục mang theo nghi ngờ hỏi Sakina, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Sakina đáp, bây giờ Ali và Parisa đã kết hôn, Ali đã có gia đình riêng của mình. Cô và bọn trẻ không thể tiếp tục làm phiền Ali nữa. Thấy Sakina kiên quyết đến vậy, Ali đành mang theo đầy nghi vấn trở về nhà. Kể từ khi Ali cưới Parisa, cuộc sống hôn nhân của hai người trở nên hỗn loạn. Muôn vàn vấn đề cứ liên tục đeo bám cặp vợ chồng mới cưới này. Nàng dâu mới Parisa vừa thức dậy đã khơi mào một cuộc chiến im lặng trong nhà. Ali suốt buổi che mặt, không thèm để ý đến Parisa, dường như vẫn còn đang giận về chuyện hôm qua Parisa không cho anh chăm sóc người già và trẻ con. Về việc này, thái độ của Parisa cũng rất kiên quyết, vì vậy Ali càng không muốn nói chuyện với cô. Ali mặt mày nghiêm nghị bước vào bếp, giúp Yuda đang nấu ăn. Thấy không khí gia đình nặng nề đến vậy, Ali chủ động tiến lại gần Parisa và nói, anh hiểu cách làm của em, nhưng Hakan là con ruột của anh, nên anh không thể bỏ mặc nó được. Parisa vẫn im lặng không đáp. Có thể thấy rõ, Parisa vô cùng kháng cự việc lũ trẻ của Sakina đến nhà. Ali nói xong thì khoác áo ngoài bước ra khỏi nhà, dường như còn việc cần phải giải quyết. Khi ăn sáng, vẫn không thấy bóng dáng Ali đâu. Chỉ có Yuda, Parisa và Rachel nhỏ ngồi ăn sáng cùng nhau. Đến khi họ ăn xong bữa sáng, Ali mới lê bước uể oải từ ngoài cửa đi vào.
Yuda không biết chuyện gì xảy ra, liền hỏi Ali nguyên do. Ali không đáp lời, khuôn mặt tối sầm lại, vô cùng đáng sợ. Vừa vào nhà, Ali liền mặt mày u ám, gọi Parisa vào phòng và đóng sầm cửa lại. Vừa vào trong phòng, Ali đã bắt đầu chất vấn Parisa. Tại sao em không cho phép con trai anh, bé Hakan, đến nhà mình? Tại sao em lại ghét Hakan đến như vậy? Ali nói Hakan là con ruột của anh. Anh không cho phép bất kỳ ai nói xấu nó, kể cả Parisa. Càng nói Ali càng tức giận, anh đứng phát dậy, xé toạc tất cả những món đồ trang trí trong phòng mà hai người mới cưới đã bày biện. Dường như vào khoảnh khắc này, trái tim Ali thực sự đã tan vỡ. Anh vẫn không thể hiểu nổi tại sao Parisa lại không thể chấp nhận con ruột của anh. Trong mắt Ali, đám cưới của anh và Parisa giờ chỉ như một trò đùa lớn. Ngay cả khi Rachel nhỏ muốn chơi với Parisa, cũng bị Ali kéo ra ngay lập tức, vì Ali nghĩ Parisa không thích trẻ con, nên anh không muốn bọn trẻ tiếp xúc với cô, tránh bị Parisa ghét bỏ. Hai người cãi nhau từ trong phòng ra đến phòng khách, liên tục tranh cãi không ngừng. Về cuộc sống sau hôn nhân, Parisa kiên quyết nói, cô tuyệt đối sẽ không chấp nhận bé Hakan, cũng không chấp nhận lũ trẻ của Sakina thường xuyên đến nhà. Cô nói thẳng không vòng vo rằng nhà này không phải nhà trẻ. Cô và Ali cũng cần có không gian riêng tư của mình. Càng nghe càng tức giận, Ali lao tới, giơ tay lên định đánh Parisa, nhưng dưới sự can ngăn của Yuda, bàn tay đang giơ cao của Ali đành buông xuống. Sau đó Ali kéo mạnh Parisa, đẩy cô trở lại phòng. Lúc này Ali đang rối bời, bực tức, hoàn toàn không muốn nhìn thấy Parisa. Ali bảo Parisa ở trong phòng, đừng ra ngoài chọc giận anh thêm nữa. Từ lời Ali, có thể biết anh đã biết chuyện Parisa lén đi tìm Sakina. Đó chính là lý do Ali giận dữ đến vậy. Trong mắt Ali, chuyện nhà mình phải tự giải quyết, không nên kéo người ngoài vào. Cậu bé Asam dễ thương đã bắt đầu biết nói rồi. Cậu ấy liên tục hét to bố ơi, mẹ ơi về phía ống kính. Giọng nói mềm mại, dễ thương cực kỳ, nghe thôi mà lòng người đều tan chảy hết rồi. Nhỏ Zoya cũng lớn khôn rồi, đã có thể giúp mẹ Sakina chia sẻ một số việc. Hôm nay Sakina sắp xếp cho Zoya đi siêu thị mua ít đồ dùng sinh hoạt, thuận tiện ghé lấy kiện hàng. Vì bản thân phải trông mấy đứa trẻ nên thật sự không thể rời khỏi nhà, Sakina đành phải nhờ nhiếp ảnh gia đi cùng Zoya. Zoya cũng rất nghe lời. Cô bé sải bước thật cool ngầu, cùng nhiếp ảnh gia đến điểm nhận hàng. Dưới sự giúp đỡ nhiệt tình của nhân viên, cuối cùng cũng tìm được kiện hàng của Sakina. Sau khi nhân viên xử lý xong kiện hàng, Zoya cầm kiện hàng rời đi. Zoya vừa ra khỏi điểm nhận hàng, không quên việc mẹ dặn dò. Cầm xong kiện hàng, cô bé quay lại siêu thị. Với sự giúp đỡ của nhiếp ảnh gia, Zoya đã mua thành công những thứ mà mẹ yêu cầu. Khi đến quầy thanh toán, Zoya còn không quên mua cho các em một ít đồ ăn vặt mà chúng thích. Sau một hồi chọn lựa kỹ càng, Zoya không chỉ mua đủ đồ mẹ dặn, mà còn tìm được cả đồ ăn vặt mà bản thân và các em yêu thích. Zoya cầm đồ ăn vặt trên tay, vui mừng khôn xiết. Cô bé hớn hở xách đồ ăn vặt bước ra khỏi siêu thị. Vừa về đến cửa nhà, Sakina liền vội vàng chạy ra mở cửa cho Zoya và nhiếp ảnh gia. Bé Asam cũng lon ton theo mẹ chạy ra. Nhìn thấy chị Zoya mua về rất nhiều đồ ăn vặt, bé Asam càng vui mừng khôn xiết. Zoya ngồi xổm ở cửa nhà, chia sẻ ngay đồ ăn vặt mới mua cho em trai Asam. Vừa nhận được đồ ăn vặt, bé Asam vui mừng lắm. Cậu bé hứng chí đưa đồ ăn vặt lên miệng. Không phải nói đâu, bé Asam thật sự quá dễ thương. Ăn xong đồ ăn vặt, bé Asam và Zoya lại cùng chơi với em trai bé Hakan. Gần đây, bé Hakan đã có thể tự lật người một mình rồi. Còn Sakina thì đang bận rộn trong bếp, dọn dẹp bát đũa trong nhà. Nhưng lũ trẻ ồn ào quá, trong nhà cứ chí chóe, la hét không ngừng.
Sakina dọn xong bát đũa, đành phải dẫn các con ra sân chơi. Bé Hakan nhìn những thứ mới lạ trước mắt, tò mò vô cùng. Cậu bé Asam nghịch ngợm, lợi dụng lúc mẹ Sakina không để ý, liền bắt đầu phá phách. Lúc thì nghịch cây đào mới trồng trong sân, lúc lại cầm cuốc đào bới lung tung. Sakina đang bực bội, ngồi trên bậc thềm, lo lắng cho cuộc sống hôn nhân của Ali và Parisa. Cô ấy sợ rằng vì bản thân và các con sẽ làm phiền đến cuộc sống của Ali và Parisa. Sau khi chơi với các con một lúc trong sân, bé Hakan bắt đầu khóc nhè. Sakina đoán có lẽ bé Hakan đang đói. Cô ấy vào nhà pha sữa cho bé Hakan. Phải nói là Sakina một mình chăm mấy đứa trẻ, thật sự quá vất vả. Hôm nay giữa Ali và vợ mới cưới Parisa liên tục xảy ra mâu thuẫn. Vợ mới cưới Parisa yêu cầu Ali phải chọn giữa mấy đứa trẻ và cô ấy. Hôm nay là ngày đưa con trai bé Hakan đi kiểm tra tại trung tâm y tế. Trong lòng Ali muôn vàn cảm xúc. Là một người cha, khi con trai bé Hakan còn rất bé mà không thể ở bên cạnh con là một điều rất đau khổ. Vợ mới cưới Parisa lại hoàn toàn không quan tâm, vì đây chính là kết quả mà cô ấy mong muốn. Nhìn Parisa đứng một bên không làm gì, với vẻ mặt đắc ý, hả hê, Ali vô cùng tức giận. Anh ấy bảo vợ, Parisa hãy giúp Hilda chia sẻ việc nhà. Đừng chỉ biết, mỗi ngày chỉ biết nhòng nhẽo, gây chuyện trong nhà. Parisa thấy Ali sắp nổi giận, liền vội vàng chạy đến giúp Hilda nhặt gạo. Khi Parisa đang nhặt gạo, Ali lại gọi Hilda vào. Ali nói hiện tại anh ấy rất đau khổ, không biết làm sao để cân bằng mối quan hệ giữa các con và Parisa. Bây giờ trong nhà bị làm cho ngột ngạt, rối bời. Đúng lúc Ali đang nói chuyện với Hilda, Parisa lại bưng chậu gạo đi vào theo. Cô ấy sợ Hilda và Ali sẽ nói xấu mình. Sau khi Parisa bước vào, Ali lại bảo Parisa đặt chậu gạo xuống. Ali định nói chuyện nghiêm túc với Parisa. Trong quá trình trò chuyện, Ali và Parisa vẫn mỗi người một ý. Ali nói ngoài vấn đề của lũ trẻ ra, những chuyện khác anh đều có thể nghe theo. Mong Parisa hãy cố gắng hiểu tâm trạng của một người cha như anh. Nhưng Parisa lại có suy nghĩ khác. Cô ấy cho rằng lũ trẻ đã làm phiền đến cuộc sống của cô và Ali. Vì vậy dù Ali nói gì, cô ấy cũng sẽ không đồng ý cho lũ trẻ thường xuyên đến nhà. Hai người nói chuyện không xong, lại rơi vào bế tắc. Không ai chịu nhường ai. Ali nhìn Parisa, không làm việc gì, chỉ biết ngày ngày gây sự. Liền bảo Parisa đi giúp Hilda nấu cơm. Vì Ali cảm thấy Parisa không những không làm việc nhà, mà mỗi ngày chỉ luôn gây sự trong nhà, thật sự quá vô lý. Ali đang cực kỳ chán nản, liền khoác áo ra ngoài hít thở không khí. Gần đến giờ ăn tối, Ali mới lê bước mệt mỏi trở về nhà. Ngay sau đó, Ali thấy bé Rachel đang ở bên Parisa. Nhìn thấy cảnh này, trong lòng Ali rất khó chịu. Anh liền bế ngay bé Rachel sang bên mình. Vì Ali biết Parisa rất ghét mấy đứa con của Sakina. Chỉ là bề ngoài Parisa đang giả vờ thôi. Ali không muốn để bé Rachel chơi với Parisa. Nhưng bé Rachel gì cũng chẳng chịu, lại bị thứ đồ chơi trong tay Parisa thu hút mất rồi. Ali nhìn cảnh này trong lòng vô cùng khó chịu. Cuối cùng cũng đến giờ ăn tối, bà nội Hilda lại bưng những tô cơm và bát đũa đã múc sẵn ra. Ali và Parisa ngồi im lặng trên tấm thảm, chuẩn bị ăn tối. Đầu tiên Ali cầm đĩa múc cơm trước, còn Parisa thì dắt bé Rachel ngồi chơi đùa và trò chuyện bên cạnh. Điều khiến người ta bật cười là Ali lại không múc cơm cho Parisa, mà đặt chiếc đĩa trống không ngay trước mặt cô ấy, bảo cô tự múc. Vì Ali cảm thấy cô vợ mới Parisa không những chẳng biết làm gì mà còn lười biếng từ ngày cưới về, còn làm cho cả nhà náo loạn, không ngày nào yên ổn. Sự xuất hiện của Sakina đã hoàn toàn làm bùng nổ mâu thuẫn giữa Ali và Parisa, cặp vợ chồng mới cưới, khiến Ali và Parisa rơi vào khủng hoảng tình cảm. Một bên là vợ mới cưới Parisa,
một bên là đứa con ruột thịt bé Hakan của mình. Ali thật sự khó lòng buông bỏ bất kỳ bên nào. Ali đang đứng trước ngã ba đường, không biết phải làm sao. Đúng lúc này, Sakina dẫn bé Hakan và Zoya đến nhà Ali. Với sự xuất hiện của cháu trai và cháu gái, Yuda vô cùng vui mừng. Liền vội vàng đón Sakina cùng các cháu vào nhà. Thấy bé Hakan, Yuda yêu thương không rời mắt, bà liền vội vàng tiếp lấy cậu bé đáng yêu từ tay Sakina. Mọi người vừa cười vừa nói, cùng nhau đi đến cửa nhà Ali. Vừa bước vào cửa, không khí trong nhà lập tức trở nên ngượng ngùng. Ali cố nén nỗi khó chịu trong lòng, vui vẻ tiếp lấy con trai bé Hakan. Nhưng với việc Sakina và các con đến, người chủ nhà Parisa dường như không vui lắm. Sakina vội vàng giải thích với Parisa, hôm nay cô chỉ đến đón bé Rachel về thôi. Xin Parisa đừng nghĩ ngợi nhiều. Nhưng Parisa vẫn giữ nguyên khuôn mặt lạnh tanh khiến Ali càng thêm tức giận. Ali bảo Parisa, đừng thử thách giới hạn của anh mãi như vậy. Trong mắt Ali, bé Hakan chính là tất cả của anh. Nhìn không khí đang căng thẳng như vậy, Sakina chỉ muốn dẫn các con nhanh chóng rời khỏi đây. Ngay sau đó, Sakina liền từ tay Ali tiếp lại bé Hakan, lấy cớ nhà còn việc nên phải dẫn mấy đứa trẻ về trước. Nhưng Ali chỉ muốn con trai bé Hakan ở lại bên anh thêm một lúc nữa, lại không được. Anh muốn Sakina để bé Hakan lại nhà, cho anh chăm một ngày. Sakina biết rõ Parisa sẽ không đồng ý để bé Hakan ở lại, nên kiên quyết dẫn các con rời đi. Ali bất lực, đành nhờ Parisa nói một câu, để giữ bé Hakan lại. Nhưng Parisa lại thờ ơ, chẳng quan tâm. Cô ấy căn bản không muốn bé Hakan ở lại. Ali không còn cách nào, chỉ có thể van xin Sakina cho anh ôm bé Hakan thêm một lần nữa. Ali ôm bé Hakan, ánh mắt tràn đầy tình phụ tử, ôm con mà không nỡ buông ra. Parisa đứng bên cạnh lại nghĩ Ali muốn giữ bé Hakan lại, thế là lại cãi nhau to với Ali. Parisa kiên quyết tuyên bố cô ấy sẽ không để bé Hakan ở lại nhà này có bé Hakan thì không có cô ấy. Ali kiên nhẫn khuyên nhủ vợ Parisa, nhưng Parisa lại không chịu nghe. Sakina thấy vậy cũng không muốn xen vào chuyện giữa họ. Cô ấy ôm con định đi, nhưng bị Ali và Yuda giữ lại. Yuda khuyên Sakina, hãy ở lại ăn chút gì đó rồi hãy về. Bé Rachel cũng là một đứa trẻ khôn ngoan, liền vội chạy vào bếp kéo ra một quả dưa hấu to, chuẩn bị ăn cùng chị Zoya. Sakina đành phải ôm các con ngồi xuống. Mấy đứa trẻ nhìn thấy dưa hấu thì vui mừng khôn xiết. Chúng cầm dưa hấu bắt đầu ăn ngon lành. Parisa nhìn thấy cảnh đó lại vô cùng khó chịu, trong lòng càng ghét Sakina và mấy đứa con của cô ấy hơn. Sakina thấy vậy cũng không tiện ở lại lâu. Khi ra về, Sakina còn khuyên Ali và Parisa, hãy bình tĩnh nói chuyện với nhau cho tốt. Sakina dẫn các con đi về phía cửa lớn. Ali cho rằng chính Parisa đã đuổi Sakina và các cháu đi, nên vô cùng tức giận. Khi Sakina và các cháu đã ra đến cửa, Ali vẫn cố gắng nài nỉ giữ lại. Nhưng Sakina không muốn vì mình và các con mà gây rắc rối cho hôn nhân của Ali và Parisa, nên đã khéo léo từ chối lời mời của Ali, dẫn các con rời khỏi đó.